hôm nay chúng ta sẽ có một video đặc biệt, đó chính là đi tìm địa điểm Lemonos Bay có thật. Nào, hãy cùng theo chân tôi đi tìm hiểu nhé. Bạn có nhìn thấy bức ảnh này quen thuộc chứ? Đây chính xác là bức ảnh có trong tập phim mang tên Edward Scissorhands. Ngay ở đoạn đó, những dãy nhà kỳ lạ và sặc sỡ này dựa trên một địa điểm có thật, tọa lạc tại số 1774 King Smith Circle, Las Florida. Chúng ta có thể nhận ra những dãy nhà quen thuộc nhưng đã thay đổi khá nhiều qua năm tháng. Lần đầu khi thấy bức ảnh này, tôi có cảm giác khá trống trải, kỳ lạ, một con đường vắng tanh, một vài chiếc cột điện và đặc biệt là ánh mặt trời đang khuất ở phía xa. Khi sử dụng T-Nice, nó đã trả về cho tôi một trang web tên Dimilk. Lướt được vài phút, nó lại dẫn tôi sang một tờ link khác, lần này là Reddit với tiêu đề Google Maps chỉ dẫn đây là một nơi có Taco Bell, và tôi chợt nhận ra chiếc xe cuối cùng tôi thấy là cách đây 1 tiếng rồi. Bài post với hơn 33.000 lượt thích, 253 comment. Ở trong phần comment có rất nhiều người miêu tả trải nghiệm của họ khi thấy bức ảnh. Mặc dù đã có Google Lens trợ giúp, thế nhưng công cuộc tìm kiếm đầu tiên đã gặp phải bế tắc. Tiếp theo, với hướng giải quyết là YouTube thì người ta chả để lại cái vẹo gì cả. Đã thế nhìn nó cứ bị AI làm sao ấy. Và cái what the hell gì đấy. Thực sự phải xin lỗi mọi người vì tôi không thể tìm thấy chính xác cái địa điểm Lemonos Bay này được. Tôi nghĩ rằng đây có thể là ảnh AI. Hoặc nếu các bạn biết địa điểm này nằm ở đâu thì có thể comment ở dưới phần bình luận để cho tôi biết nhé. Mới đầu khi nhìn vào bức ảnh này, tôi cảm nhận được sự trống rỗng của nơi đây. Thay vì mái trường, đông đúc học sinh qua lại, nó lại vắng bóng con người một cách kỳ lạ, khiến cho tôi tự hỏi rằng mọi người đi đâu hết rồi. Trong lúc tìm kiếm thì thực sự cảm ơn chú Jaden Salad bởi vì chú đã cung cấp thêm cho chúng ta đoạn video về nơi này. Here, we'll get a. It's awkwardly sticking a little. Dude, that's it. Look at that. That's it right there. Like literally, see? Có thể thấy đây là một địa điểm hoàn toàn có thật. Để thêm phần chắc chắn, tôi đã nhập địa chỉ từ trên mạng và chúng ta hãy cùng phân tích. Để ý kỹ, các tòa nhà được xếp theo hình chữ U, máy chụp ảnh thì hướng vào bên trong, còn màu sắc cả 3 dãy nhà theo hướng mũi tên của tôi là màu nâu, còn phần bên này có vẻ là màu trắng hoặc vàng. Tiếp theo, ta có thể nhận ra rằng tòa nhà bên trái bị thọt đi khá nhiều so với tòa nhà bên phải, còn lại là chi tiết cỏ và đá lát nền được xếp theo hình vòng cung. Sau khi có đủ manh mối trên thì đây chính xác là nơi bức ảnh đã được chụp. Trong lúc tìm kiếm thì tôi tình cờ bắt gặp hình ảnh khá là ảo diệu này. Nó là một dãy nhà nhiều màu và nhìn như lặp lại vô tận. Thật tình cờ hơn nữa, khi tôi đang gõ thử cụm từ Lemonos Bay thì nó ngay lập tức trả lại cho tôi cái địa điểm Richmond này. Lúc đó tôi kiểu và đây chính xác là địa điểm của bức ảnh đã được chụp. Yeah, dài và là Lemonos Bay, vùng ngoại ô Vivarium, đại lộ Julabia, Richmond, Kentucky, Hoa Kỳ. Một trong những bức ảnh Lemonos Bay mà tôi thích chính là bức ảnh này. Nó là một khu vui chơi đa dạng màu sắc, thường gợi nhớ cho tôi về những lúc mình còn bé, cái thời mà được vui chơi, không phải suy nghĩ gì như hiện tại. Bức ảnh có vẻ được chụp lúc trời sáng, khi mà những đứa trẻ chưa đến chơi, hoặc có lẽ là 1 giờ tan tầm. Không một bóng người, nơi này cũng nói lên nỗi buồn và sự trống rỗng của người đã chụp ra nó. Điều đầu tiên của bức ảnh đó chính là tấm gỗ hình chữ V với một con rùa nằm lâng lâng ở trên. Một bãi cỏ nhân tạo với một vài mảnh dán sặc sỡ ở đây. Trong một bài đăng Reddit nói về bức ảnh này, tôi luôn cảm thấy khu vui chơi trong nhà không an toàn. Thành thật mà nói, khu vui chơi trong nhà rất ổn nếu có trẻ em và bố mẹ chúng ở đó. Chúng chỉ gây khó chịu nếu vắng bóng người. Tôi cảm giác như mình đã từng mơ về nơi này trước đây. Không khó để tìm kiếm khi dùng Google Lens. Nó đã đưa cho tôi một thứ có liên quan. Đó chính là Nest Central City với những bài đánh giá lên tới tận 4,4 sao. Khi lên YouTube, mọi chuyện càng được sáng tỏ hơn. I love to bring my son down to the play space so that he can play. It's very safe, so I can just sort of let him have free reign of the play space, and I can relax and know that he's in a safe environment. Families can come, socialize, have play dates, have snacks. Khi ở ngay phân cảnh này, chúng ta rõ ràng thấy chiếc ghế gỗ hình chữ V quen thuộc và cả chỗ này nữa. Về cơ bản, Nest Central City là một trung tâm giáo dục và khu vui chơi trong nhà dành cho trẻ em khoảng từ 6 tuần đến 6 tuổi, tọa lạc tại khu vực Midtown Village, Philadelphia. Hiện nay, trung tâm hoạt động dưới sự quản lý của Music Theater Philly và cung cấp một không gian rộng lớn hơn 900 m², chia làm 3 tầng với các khu vui chơi, lớp học và dịch vụ cho gia đình. Không còn trốn đi đâu nữa,
đây chính xác là nơi bức ảnh huyền thoại này được chụp. Trong những chuyến về quê của tôi thì trạm xăng chính là một điểm ở giữa, cực kỳ hoàn hảo cho những bức ảnh mini một space như thế này. Có phải đây là một trạm xăng thuộc sự điều hành của Shell như các bạn có thể thấy ở đây. Sau khi đào sâu hơn, tôi đã đến một trang web như Shutterstock và đã dán một vài địa điểm của Shell Gas lên Google Earth thì tôi đã thấy một vài thông tin khá là tệ. Điều đầu tiên là tôi thực sự không biết địa điểm trạm xăng này chính xác là ở đâu và những trạm xăng này khá giống nhau. Vậy nên tôi sẽ để địa chỉ ngay đây để các bạn tiện theo dõi chứ tôi không chắc nó có thể chuẩn. Mua sắm là điều tất yếu trong cuộc sống và tôi cực kỳ yêu thích những bức ảnh như thế này. Nó có vẻ là một trung tâm vào ban đêm khi mà mọi người đã đi về, để lại cho người chụp tấm ảnh một nỗi bơ vơ không thể tả được. Trong lúc dùng Google Lens thì nó đã đưa cho tôi thông tin này. Sau khi thử nghiệm cũng như tìm một số bằng chứng như tôi khá chắc rằng đây là địa chỉ nơi mà bức ảnh này được chụp. Bức ảnh này gợi cho bạn điều gì? Những hành lang dài đằng đẵng hay nơi nhiều khó tả về khu thương mại này? Trong lúc đang điều tra nghiêm túc thì tôi đã phát hiện ra một sự thật kinh hoàng về nơi đây. Đó chính là bức ảnh Limenos Bay này là do tôi chụp. Nói chung thì tài chụp ảnh Limenos Bay của tôi đâu tệ đến thế. Ui, kể ra thì trong lúc tôi đang ngồi trong một dãy ghế ở đây, các bạn biết rằng những nơi mua sắm như thế này thì rất đông người qua lại đúng không? Chả hiểu sao tôi nhìn vào dãy hành lang này thì ui dồi ôi, tôi lấy máy ra chụp luôn. Và được bức ảnh này, vừa chụp xong khoảng 10 giây sau là có người ta đi ra anh em ạ. Nói chung đây là một bức ảnh tình cờ mà tôi chụp được ở Việt Nam, và tôi sẽ tiếp tục chụp tiếp những địa điểm Limenos Bay cho anh em xem nhé. À mà suýt quên, đây là địa chỉ cho những bạn cần. Tuyết tượng trưng cho cái lạnh, sự cô đơn, trống vắng. Tương tự như bức ảnh này, chẳng có một ai ở đây. Với sự rộng lớn tưởng như vô hạn, những bãi tuyết trắng trải dài khắp nơi đây, những ánh đèn mờ ảo lặp lại. Và nhìn kìa, chẳng có một lữ khách nào còn trên băng ghế kia nữa. Cảm giác như tôi có thể nắm chặt cả khu trượt tuyết này trong lòng bàn tay vậy. Thế nhưng nỗi cô đơn, sự bất hạnh vẫn dày vào tâm trí tôi mãi, cứ như tôi sắp bị chôn vùi vào bãi tuyết kia rồi. Rất cảm ơn cậu User Waffle House Gladiator vì đã cung cấp địa chỉ cho nơi này. Thực sự tôi rất cảm kích khi cậu User đã đóng góp khá lớn cho video của chúng ta. Phần còn lại tôi sẽ cho các bạn chiêm ngưỡng sự hoành tráng của nơi đây và hình ảnh của khu vực này. Và đây là địa chỉ để cho những bạn có thể đến chơi. Theo tôi thấy rằng bức ảnh Limenos Bay này khá là nổi tiếng. Nó là một ngôi nhà với đầy đủ tiện nghi, thường gợi nhớ cho chúng ta sự hoài cổ về tấm ảnh. Nó có vẻ là những đồ nội thất từ những năm 90, đầu 2000. Xét đến bây giờ thì khá lỗi thời. Nhưng một điều bất ngờ, địa điểm này được giao bán trên Zillow với mức giá 232.800 đô. Đây là mặt trước của tòa nhà sau khi tôi dùng Google Earth, và địa chỉ tôi sẽ để ngay đây. Với hơn 6 tỷ 050 triệu đồng, bạn có thể sở hữu ngay một ngôi nhà trông khá là liminal. Quay trở lại với khu vực sân chơi, chúng ta có một bức ảnh này. Nó là một nơi đầy dãy sắc màu, những khu vực vui chơi tuyệt vời. Nhưng lạ là trong bức ảnh này, chúng lại vắng bóng. Và tôi sẽ cần một nơi để chơi đùa tôi được về lại tuổi thơ của mình. Với sự trợ giúp của GG Lens, tôi đã tìm ra một manh mối đầu tiên và một đoạn video như sau. Các bạn có thể thấy rằng phần ống trượt dài với hai ống tròn đỏ như một con mắt đã nói lên tất cả. Về một số thông tin thêm về nơi này, T-Sport Indoor Playground là một trung tâm khu vui chơi trong nhà lớn nhất tại Mississauga với diện tích hơn 1.600 m², chuyên cung cấp các hoạt động và dịch vụ tổ chức các buổi sinh nhật cho trẻ em từ 0 đến 12 tuổi và địa chỉ tại. Chắc có lẽ chúng ta nên dành ra một kỳ nghỉ để đến nơi này. Mới đầu khi nhìn vào tấm ảnh, tôi cảm thấy rất choáng ngợp khi những cái ô, cái ghế được xếp rất ảo diệu, cùng với ánh đêm của bãi biển lại làm cho nơi này càng trở nên đặc sắc. Trong một bài đăng Reddit mang tên đặt tên cho địa điểm này thì có một bình luận đã làm tôi chú ý tới. Đây là bãi biển Capania ở Ý. Liệu thực sự đây chính là nơi đã chụp ra nó?
Tôi đã tìm hiểu kỹ hơn khi đánh tên của địa điểm lên Google Earth. Có thể thấy rằng khu vực này khá nhiều ô dù, tương tự như bức ảnh mà chúng ta đang tìm. Và video sau đây sẽ cho bạn xem khung cảnh hùng vĩ của nơi đây. Khoan đã, các bạn đã để ý đến phần ô dù bên phải này chưa? Rất giống với bức ảnh phải không nào? Và đây là địa chỉ của bãi biển này. Đây chính là bức ảnh được xuất hiện dày đặc trên những trang tìm kiếm về Lemnos Bay. Nó là một hành lang dài với dãy đèn hình quang màu vàng, khá là giống Level 0. Và tôi nghĩ rằng bức ảnh này được làm từ CGI, kể cả Google Lens cũng vậy. Thế nhưng có một tin tốt, đó là tôi đã tìm thấy được một video có tựa đề Hotel Pennsylvania, New Jersey Highway, January 2012 và nó trông khá giống với cấu trúc của bức ảnh mà chúng ta đang tìm. I've ever been in. Wandering through the halls feels like you're in a mission on Fallout 3. The weird looking doors, the green shields on them. I'm wondering what that's all about. Đây chính xác là đoạn trong video mà bức ảnh này đã được chụp. Về một số thông tin bên lề, từng là khách sạn lớn nhất thế giới khi khai trương vào năm 1919, nổi tiếng với số điện thoại lâu đời nhất New York, Pennsylvania 65.000. Và phần sau của video tôi sẽ nói rõ hơn. Nhưng thật không may, khách sạn đã ngừng đón khách vĩnh viễn từ ngày 1 tháng 4 năm 2020. Việc phá rỡ tòa nhà bắt đầu từ năm 2022 và cơ bản hoàn tất vào năm 2023. Cái nôi của kỷ nguyên Big Band, phòng khiêu vũ Cafe Rouge bên trong khách sạn từng là thánh địa của nhạc jazz và Big Band. Rick Bush, Jalen Miller, ban nhạc của ông thường xuyên biểu diễn tại đây. Số điện thoại của khách sạn Pennsylvania 65.000 đã trở thành tên một bản hit nổi tiếng thế giới vào năm 1940. Đây cũng được coi là số điện thoại lâu đời nhất còn hoạt động liên tục tại New York cho đến khi khách sạn đóng cửa. Và một trong những sự kiện đặc biệt nhất của nơi đây mà tôi sẽ kể cho các bạn, đó chính là khách sạn Pennsylvania đã từng xảy ra hỏa hoạn. Đáng chú ý nhất là trong quá trình tháo dỡ tòa nhà, vụ cháy vào ngày 7 tháng 2 năm 2022. Một đám cháy bùng phát tại tầng 2 của tòa nhà 23 tầng này vào khoảng 2 giờ chiều. Tại thời điểm đó, khách sạn đã đóng cửa vĩnh viễn và đang trong quá trình phá rỡ. Khoảng gần 80 lính cứu hỏa đã được huy động để dập tắt đám cháy và không có thương vong nào được ghi nhận. Đây là địa chỉ của khách sạn cổ kính này. Cho dù nó đã không còn tồn tại nữa, nhưng những câu chuyện và sự kiện đặc biệt sẽ không bao giờ bị phai mờ theo thời gian. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.